Trong đêm nhạc, khán giả sẽ thưởng thức những tuyệt phẩm, những ca khúc, những bản tình ca từng gắn bó làm nên tên tuổi của mỗi nghệ sĩ. Danh ca Tuấn Ngọc với Mắt Biếc, Riêng Một Góc Trời. Ca sĩ Tấn Minh với Bức Thư Tình Đầu Tiên, Phượng Hồng. Ca sĩ Trọng Tấn với Tiếng Đàn Bầu, Những Ánh Sao Đêm. Ca sĩ Tùng Dương với Ôi Quê Tôi, Con Cò. Bốn người đàn ông hát với nhau, thực sự đây là một cái sự kết hợp không dễ. Vì mỗi người màu sắc khác nhau, nhưng mà mình tin là mọi người sẽ hát sự ăn xăm với nhau. Vì trong bốn người này thì tất cả mọi người đều có một cái trình độ nhất định. Ngoài hát đơn, live show cũng sẽ có những tiết mục, những màn kết hợp song ca, tam ca và hòa ca đặc biệt của cả bốn nghệ sĩ chắc chắn sẽ gây bất ngờ cho khán giả. Hy vọng với những nỗ lực tập luyện của các nghệ sĩ, ban nhạc, Live Concert Danh Ca Việt Nam sẽ mang lại cho khán giả yêu nhạc những giây phút thăng hoa và dâng trào cảm xúc.